vừa phải kiếm tiền trang trải cho cuộc sống, vừa phải tiết kiệm lập kế hoạch cho tương lai. Nhìn lại còn cuộc đua với tuổi tác của bố mẹ. Vậy thì có đêm nào bạn nằm trằn trọc với mớ suy nghĩ hỗn độn đấy mà tâm trí chưa một lần được nghỉ ngơi chưa? Ở đời á có ba chữ đừng. Đừng hiền quá để người ta bắt nạt, đừng ngốc quá để người ta đùa giỡn, và đừng tin tưởng quá để đến khi bị lừa dối cũng không đến nỗi bi thương. Gặp được nhau á là duyên, được ở bên nhau á là phận. Gặp được nhau đã khó rồi, được ở bên nhau lại càng khó hơn. Thế nên hãy trân trọng những gì mình đang có, vì có những thứ nếu mất là mất cả một đời, nếu lỡ sẽ lỡ cả một kiếp. Đệ tử của phái Võ Đường Vân Phi Dương luyện thành công bộ môn Thiên Tầm Thần Công, đạt tới thiên nhân bậc nhất cảnh giới. Cũng trong năm đó, môn chủ của du lịch môn Độc Cô Du Lịch cũng đã luyện thành công bộ thứ 13 của Diệt Tuyệt Thần Công, tự xưng là thiên hạ du lịch. Độc Cô Du Lịch sau khi liên kết với tứ đại môn phái khiêu chiến Vân Phi Dương tại đỉnh núi Vô Danh. Một ngày nữa lại qua đi, không ồn ào, không đặc biệt, cũng không buồn, không vui. Chỉ là tự nhiên thấy trong lòng trống rỗng. Thời gian trôi đi nhanh quá. Nhìn lại bản thân mình, chẳng có gì đáng để tự hào, chẳng có gì đổi thay. Tiền không, tình không, chưa báo hiếu cho cha mẹ được gì cả. Bao nhiêu dự tính cũng bị trì hoãn. Vậy là lại sắp hết một năm, lại âm thầm thở dài, lại thêm một tuổi âu lo. Người nghèo nói có tiền chính là hạnh phúc. Người giàu nói có thời gian chính là hạnh phúc. Người ngồi xe lăn nói có thể đi lại được chính là hạnh phúc. Người mù nói có thể nhìn thấy được mới chính là hạnh phúc. Người ăn xin nói có cơm ăn chính là hạnh phúc. Người bị bệnh nói có sức khỏe mới chính là hạnh phúc. Suy cho cùng, hạnh phúc luôn ở quanh ta, và đừng để nó đi xa mới nhận ra điều đó. Muốn thành công thì phải qua nhiều thất bại. Trên đường đời thì có dài mới có khôn. Đem đau thương để tôi luyện tâm hồn. Một lần ngã để bao lần vững bước. Ai chiến thắng mà không hề chiến bại? Ai nên khôn mà chẳng dại đôi lần? Hãy
chẳng ở trên trời cao nào đâu. Vết thương mang trong trái tim ăn sâu, ngồi buồn nhìn người xưa đã xa, nhưng kỷ niệm già tan theo ánh trăng ta. Này chẳng ở trên cao nhìn xuống đây, ai ai bôn ba khắp nơi trời mây. Xin cho ta ngân lên một khúc ca, nâng chén rượu này quên hết những lời sai. Nếu vấp ngã hãy tự mình đứng dậy, cuộc đời này luôn đầy rẫy trong gai. Ngẩng cao đầu mà bước tới tương lai, đừng trông ngóng bất kỳ ai giúp đỡ. Hãy tự mình làm dù hay dù dở, chưa thành công đừng than thở nghe con. Có những giai đoạn cuộc đời chúng ta ngại mở lòng, ngại làm quen, ngại nhắn tin, ngại trò chuyện, ngại bắt đầu một mối quan hệ nào đó. Bởi cuộc sống hiện tại đã ổn định, không quá vui nhưng cũng không quá buồn, không hạnh phúc viên mãn nhưng cũng không đau khổ tột cùng. Đó được gọi là ổn định của sự cô đơn. Sông có khúc, người có lúc. Đời người lúc lên voi, lúc xuống chó. Đừng thấy mình đi xe hơi mà chê người đi xe đạp. Đừng thấy mình đẹp mà ngẩng mặt với người xấu hơn. Đừng thấy mình lành lặn mà chê bai người tàn tật. Đừng thấy mình may mắn mà chê cười khi người ta gặp xui xẻo. Đừng thấy mình thành công mà khinh khi kẻ thất bại. Đừng thấy mình hạnh phúc mà dạy đời người đau khổ. Đời chưa ai nắm tay đến tối, chưa ai gối tay đến sáng. Nên đừng vội mỉm cười mà tự tâm tự đắc, tự kiêu ngạo. Bạn hơn người ta hôm nay, nhưng chưa chắc đến cuối đời bạn sẽ vẫn hơn người ta. Bạn thành công hôm nay, nhưng chưa chắc tương lai bạn sẽ không vấp ngã. Đời mà, 30 chưa phải là Tết. Mưa vẫn mưa bay trên tầng tháp cổ, dài tay em ấy thua mắt xanh xao. Nghe lá thu mưa reo mòn gót nhỏ, đường dài hun hút cho mắt thêm sâu. Mưa vẫn hay mưa trên hàng lá, chiều ngồi ngóng những chuyến mưa qua. Trên bước chân em âm thầm lá đổ, chợt hồn xanh buốt cho mình xót xa. Chiều nay còn mưa, làm sao có nhau hằn lên nỗi đau. Bước chân em xin về mau. Mưa vẫn hay mưa cho đời biến động, làm sao em nhớ những vết chim gì. Hãy cho mưa qua miền đất rộng, để
để người phiêu lãng quên mình lãng du.